Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay mình nấu món bún bò Huế. Đây là phiên bản cái hương vị nước lèo kiểu miền Nam, đậm vị thơm mùi sả và sa tế nha. Chứ Phương thì chưa từng ăn bún bò Huế ở Huế bao giờ luôn. Có một số tranh cãi về việc cho thơm dứa vào nước lèo sẽ dễ bị chua. Điều đó không đúng nha. Cái nước lèo của bạn chua không phải vì cho dứa hay khóm đâu. Thí dụ như mình nấu phở bò sai cách thì cũng có thể bị chua, mặc dù không cho khóm. Ngoài ra thì Phương ở Đức, Phương dẫn thêm cho các bạn ở Đức cách luộc bún bò Huế khô làm sao cho thật là ngon mà mình không cần ngâm trước. Lưu ý đây là cách nấu nước lèo cho gia đình ăn tại nhà, nếu các bạn muốn kinh doanh thì không thể được nha, vì cách nấu này mình không có lời đâu. Phương sẽ dùng tổng cộng là 5 kg xương và thịt. Bạn nào ở Đức thì Phương sẽ chia sẻ thêm về các loại xương và thịt các bạn xem trên màn hình. Đây là một dạng xương cột sống, mình có thể dùng xương bò hoặc xương heo. Mỗi cái loại xương này đều có cái vị ngọt khác nhau. Tiếp theo là mình cần có xương ống heo hoặc xương ống bò, tùy thích ha. Cũng có thể là các bạn nghĩ là bún bò Huế, bò mà tại sao cho vào xương heo. Các bạn nên kết hợp hai loại xương với nhau thì sẽ thấy cái nước lèo của mình rất là ngon và đậm vị. Tiếp theo nữa là 1 kg đuôi bò. Đây là cái phần xương sẽ tạo ra cái vị rất là thơm mà không thể bỏ qua. Về phần thịt thì các bạn kiếm mua trên bao bì nó sẽ ghi là Rinderbrust, là phần thịt mà phần ngực các bạn, hoặc Suppenfleisch thì người Đức họ chia phân loại cũng hơi lạ lắm. Cái phần bắp bò này họ vẫn gọi là Suppenfleisch. Đây là cái bắp mà các bạn hay làm bò ngâm mắm á. Còn đây là cái phần ở phía trên chút xíu thì nó vừa có nạc và vừa có gân. Theo nghĩa tiếng Đức, bò bắp thì là gọi là Rinderwade, nhưng do họ cắt theo bề ngang nên sẽ có cục xương ở chính giữa. Khi mua xương về thì việc đầu tiên mình sẽ ngâm vào trong nước lạnh khoảng 2 đến 3 tiếng để xương ra máu dơ. Thịt thì mình đừng ngâm nha, chỉ ngâm xương thôi. Mình sẽ sơ chế xương bằng cách là bắt một nồi nước lạnh, cho vào một củ hành, vài ba lát gừng, một muỗng canh muối, 2-3 muỗng canh giấm. Đây là cái bước khử trùng và cũng như là mình trần xương. Tại vì xương bên đây là xương đông lạnh nên nó sẽ có mùi, các bạn làm cái khâu này phải thật khéo. Lúc này thì mình mới trần cái phần thịt luôn. Có những tranh cãi là trần xương từ nước lạnh, nhưng mà do Phương đã có ngâm xương rồi nên mình sẽ trần từ nước sôi. Vi khuẩn và tạp chất bám bên ngoài bị tiêu diệt liền tức khắc. Khâu này mình không cần canh gì hết, cứ để lửa nước sôi bùng lên, bọt nổi lên, nấu thêm vài 3 phút là mình có thể trút ra. Rửa lại từng cục xương, rửa lại cái nồi luôn. Châm vào đây 7 lít nước lạnh. Khâu này thì mình sẽ nấu lên từ nước lạnh. 1 kg thịt bò thì mình vớt ra, cái đó mình sẽ sơ chế riêng. Nấu cho nước sôi lại, mình không đậy nắp, nhưng phải canh chừng không để nó sôi bùng lên. Bọt này là bọt từ cái protein trong xương và thịt tiết ra, nó không phải là bọt dơ gì lắm đâu. Nhưng mình cũng phải vớt tại vì để cho nước được trong. Nhưng các bạn lưu ý là chỉ khi nào bọt nổi lên thành mảng to thì mình mới vớt. Chứ vừa thấy có chút xíu bọt nổi lên mà mình vớt lên liền thì bọt này không có cơ hội tạo thành tảng to. Mình khó vớt bọt, mà những cái bọt này nó cũng đi vòng vòng trong nồi khiến nước bị đục. Sau khi vớt cho sạch thì mình đậy nắp và nấu ở lửa trung bình. Bếp 12 số mình để số 5, số 6. Nấu trong vòng 2 tiếng thì mình mới cho phần rau củ vào. Mình không cho rau củ vào từ đầu. Phương có 2 củ hành to, có thể nướng sơ cho dậy mùi thơm. Các bạn lưu ý là mình không cắt bỏ cái cuống nha. Bạn cắt bỏ cuống là khi cho vào nước nó sẽ tách ra và làm nước bị đục và nó nhũng mềm hết. Sau khi nướng mình pha rửa lại cho thật là sạch những cái phần cháy đen này. Cho vào nồi. Tiếp theo là các gia vị hương, thảo mộc. Tại có một số bạn ngạc nhiên là đâu phải nấu phở đâu mà tại sao phải cho quế, hồi. Nhưng mà mình phải có chút xíu nha. Phương có 4 gram quế và 4 gram hoa hồi. Nếu nấu phở thì mình còn cần thêm khoảng 3 đến 4 thứ nữa. Nhưng đối với bún bò Huế chỉ cần 2 nguyên liệu này là đủ. Một số bạn có nướng gừng cho vào nữa, nhưng mà nhà Phương thì không có cho gừng. Phương có cho một khúc hành bo rê. Tiếp theo là sả, nguyên liệu chủ đạo của cái nồi nước lèo bún bò Huế. Thì Phương dùng tổng cộng là 12 cây. Ở bên Phương thì sả hơi mắc nha, mua ở chợ châu Á. Nếu mà dùng để nấu nước lèo thì các bạn có thể mua cái loại đông đá thì nó sẽ rẻ hơn một chút. Loại đông đá thì bạn không cần đập dập, nhưng mà cái loại tươi các bạn có thể đập dập trước rồi cho vào.
Quay lại với cái phần thịt hồi nãy mình đã trụng sơ chung với lại xương vớt ra. Phương thường có cái bước nêm gia vị chiên sơ trước khi mình cho vào nồi nước lèo. Phương cho 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê hạt nêm từ thịt, 1 muỗng cà phê bột ớt, 1 muỗng cà phê mắm ruốc, trộn đều để thấm khoảng chừng 15 phút. Mình sẽ chiên sơ trong dầu điều. Như vậy làm tăng thêm hương vị cho cái món nước lèo của mình, thêm phần đậm đà. Nếu bạn dùng mà giò heo cái bắp trên á, thì bạn cũng phải làm cái phương pháp này. Mình cắt giò heo lóc cái phần xương ra, ướp gia vị, cuộn lại, dùng chỉ bó cho chặt lại, chiên sơ cho chín rồi mình mới bỏ vào nồi nước lèo nha. Chứ không phải là mình cho nguyên cái đùi bắp đùi heo vào thẳng nồi nước lèo mình nấu được đâu. Đối với cái nồi dung tích nước Phương cho từ đầu là 7 lít thì mình cho vào đây là khoảng 1/3 trái thơm. Thơm cho vào lát nữa sẽ khử cái mùi nồng của mắm ruốc, cũng như là thơm nó ra nước thật là thanh ngọt. Mình bắt đầu nêm nếm, cho vào đây là 40 đến 50 g muối, 80 g đường phèn, 20 g bột ngọt. Dù mình có dùng xương thật đến đâu, nước ngọt từ xương thì cái vị ngọt cũng cần hỗ trợ chút xíu của bột ngọt nha. 50 g hạt nêm từ thịt. Đây là công thức làm nhà ăn. Nếu mà mình kinh doanh thì Phương đã từng thấy một công thức dùng lượng nước gấp đôi và bột ngọt lên đến gấp 10 lần. Để nấu ra được cái nước ngọt thanh thì cả quá trình nấu mình chỉ để nước sôi ở khoảng 80-85 độ C, sôi sủi tăm nhẹ nhẹ lăn tăn nha. Hôm nay ăn cùng với bún bò Huế thì Phương có cái giò heo, mình phải luộc riêng. Làm phương pháp trần giống như là mình trần xương hồi nãy, sau đó cho vào nước luộc là vài lát chanh, gừng, vài cây quế để khử đi cái mùi hôi. Trong nước luộc bạn cũng có thể cho chút xíu màu điều hoặc là dầu điều. Khi mà giò heo đã chín và mềm được khoảng 50-60% thì Phương mới cho qua cái nồi nước lèo để cho giò heo được thấm gia vị. Nước luộc giò heo Phương không có đổ vào nồi bún bò Huế, cái nước này mình mang đi bỏ. Giò heo với kích thước này thì nấu tiếp khoảng chừng 15 phút là mình có thể vớt ra để riêng, chứ mình không có ngâm ở trong nước lèo cả quá trình nấu. Phần thịt bắp bò mình cũng nấu khoảng 1 tiếng là vừa. Các bạn có thể thử khi mà mình xăm đũa vào thấy nó xuyên được, và khi mà mình nhấc lên thì nó có thể rớt từ từ chậm xuống mà nó không có tụt xuống liền, thì có nghĩa là thịt chín vừa phải, không quá dai cũng như là không bị quá mềm. Phương thường cho thịt vào cái màng bọc thực phẩm, tránh cho thịt bị đen và khô. Cất vào ngăn mát tủ lạnh thì cắt lát sẽ dễ dàng hơn. Mình có thể bắt đầu nấu từ buổi sáng, lai rai tới buổi chiều, nhưng mà hôm nay mình nấu buổi chiều tối. Bạn không có để cái nồi ở trên lò và mở nhiệt số 1, số 2. Nhiệt ấm 30-40 độ là cái nhiệt rất là dễ làm cho cái nồi nước lèo bị chua nha. Đó là nguyên tắc áp dụng cho tất cả các loại nước lèo. Một là cứ âm ỉ ở nhiệt độ 80 độ C. Hai là các bạn phải hạ nhiệt nồi nước lèo thật là nhanh bằng cách là nhúng vào thau nước đá và mang đi cất tủ lạnh. Bún bò Huế thì không thể thiếu mắm ruốc, chà Huế. Dù thực khách hoặc là bạn không ăn được mắm ruốc nhưng mà vẫn nên cho vào, tại vì biết cách xử lý thì nó sẽ rất là ngon và thơm. Mình không cảm nhận được cái vị hôi hoặc là tanh gì đâu. Phương sẽ dùng là 120 g, đánh tan trong nước lạnh tỷ lệ 1:10. Sau đó bạn sẽ để cho nó lắng trong. Mình cho cái phần nước trong vào nước lèo nha. Các bạn mà ở nước ngoài, mà ở những cái khu nhà chung cư thì nấu cái món này, cái mùi của nó cũng hơi nồng, nên cái phần mắm ruốc này mình chỉ cho vào cuối cùng. Mình phải bổ sung thêm sả. Ở đây Phương có thêm khoảng 12 cây. Mình lấy cái phần cọng bên dưới cho vào thì nước sẽ rất thơm mà không có vị nhẫn nhẫn. Ở Việt Nam thì mình còn dùng cái phần mỏng ở bên dưới, phần lá nữa. Còn ở bên nước ngoài thì họ nhập khẩu sang cái cây sả này quá ngắn. Phần trên mình bằm mỏng, xay cho nhuyễn. Thì mình làm sa tế cho vào bún bò Huế 150 g. Tùy độ cay bạn muốn, có thể trong lúc xay cho vào đây là vài trái ớt hiểm, 30 g hành hương, hành tím băm và 30 g tỏi xay. Bột ớt thì tùy theo các bạn thích nhiều hay ít. Ở đây thì mình dùng 20 g bột ớt của Thổ, mình ở Đức, cái loại này là loại rất là cay, và 30 g bột ớt Hàn Quốc. Cho vào khoảng 4 đến 5 muỗng
nước để cho bột ớt nó nở ra, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, trộn đều và để cho ngấm. Bây giờ mình quay sang phi cái phần sả trước. 120g dầu màu điều. Phương đã có video hướng dẫn cách làm dầu màu điều không bị gắt dầu và để được lâu. Mình cho sả vào và các bạn phải phi cho đến khi sả chuyển sang màu vàng và có độ giòn thì mình trút ra. Thật ra cái món sa tế nâu bún bò Huế theo cái đúng thì nó sẽ khô. Thay vì cho nước mắm thì mình sẽ cho mắm ruốc nha. Nhưng mà hôm nay mình làm cái dạng sa tế đa năng, có nghĩa là mình dùng cái này để cho những món khác nữa, nên Phương không có cho mắm ruốc, cũng như là mình làm cái kiểu sệt sệt hơn. Dầu điều sau khi mình đổ sả ra thì mình cho ngược trở vô chảo, phi tỏi hành cho thơm, thì mình đổ cái hỗn hợp bột ớt vào. Xên đến khi nào mà hỗn hợp sệt màu đẹp, mình đổ cái phần sả đã phi vào. Vậy là xong rồi đó các bạn. Đây là một lượng sa tế ớt hơi nhiều nha, mình sẽ làm trữ tủ lạnh được nhiều tháng luôn. Cứ mỗi lần làm bún bò Huế thì bạn sẽ đỡ được cái khâu này. Tụi nhóc nhà Phương ăn cái gì cũng cho sa tế, hủ tiếu, phở, nó cũng cho sa tế vô nữa, hoặc là mì gói Hàn Quốc. Phương chừa lại khoảng 2 muỗng canh, mình cho vào nồi nước lèo bún bò Huế. Một số bạn sẽ không làm cái bước này, nhưng mà Phương thích có cái vị đậm đà, hơi cay cay nhẹ, nhưng cũng đừng cho nhiều quá nha. Sả ớt thì nó có cái độ sạm, khi mà mình ăn thì nhiều người sẽ không thích, nên để một hũ riêng, ai muốn ăn thêm thì tự cho vào. Tối hôm qua mình đã nấu cái nồi nước này là khoảng 3 tiếng, hôm nay mình nấu âm ỉ thêm khoảng 3 tiếng nữa. Sau khi cho nước mắm ruốc thì mình nấu thêm 1 tiếng là mình ăn được rồi. Sả và thơm mình cứ để trong nồi ha, còn củ hành mình nên vớt ra khi này nó đã làm xong nhiệm vụ của nó rồi. Mình lưu ý là cái mực nước khi mà mình cho nước vào nấu từ lúc đầu đến lúc cuối khi thành phẩm thì nó giống nhau, nó không có nhiều hơn mà cũng không nên ít hơn. Phương ở Đức thì đây là cái gói bún bò Huế các bạn thường thấy ở trong chợ châu Á bán. Mình sẽ cho thẳng vào trong nước lạnh, đặt lên bếp và mình mở số lớn nhất, không đậy nắp, và mình dùng cái phương pháp giống như là mình vừa nấu mà vừa ngâm vậy đó. Không cần thiết phải ngâm bún trước qua đêm hoặc là ngâm trước vài tiếng đồng hồ đâu. Bạn cứ cho thẳng vào và nấu từ nước lạnh. Thỉnh thoảng trộn đều để cho những sợi bún không dính chùm vào nhau. Khi nước đã thật sôi là bạn tắt bếp và đậy nắp. Mình nhớ vặn đồng hồ nha. Thời gian mình ủ ở trên bếp như vậy tiếp theo là sẽ khoảng 5 đến 6 phút. Nước luộc bún luôn phải thật nhiều và đủ để cho sợi bún nó nở. Nhiều người hay cho giấm, chanh rồi muối vào trong nước luộc thì Phương thấy không cần thiết đâu. Sợi bún nó không dính vào nhau đâu, các bạn đừng có lo. Bây giờ mình đổ ra, mình dùng một cái rổ inox như vậy sẽ tốt cho sức khỏe hơn là những cái rổ nhựa nha các bạn. Rửa lại thật sạch bằng nước lạnh. Rửa đến khi nào mà nước trong nha. Trút ra để ráo. Trước khi ăn thì bún đã nguội, thường thì Phương sẽ trụng qua nước sôi một lần nữa cùng với lại rau giá trước khi mình chan nước lèo lên. Ở Đức thì mình không có nhiều loại rau và đầy đủ như ở Việt Nam. Bây giờ là trời còn lạnh, người Việt mình chưa có trồng trọt nhiều. Thường thì mình sẽ làm một cái hỗn hợp hành tây có ngâm qua nước cho bớt độ hăng. Pha vào đây là ngòi gai bằm nhuyễn. Và đúng cái vị bún bò Huế là phải có thêm rau răm bằm nhuyễn nữa. Mình không có dùng ngò rí. Rau muống thì cái bịch này có 100g mà tính ra tiền Việt Nam là tới khoảng 130.000. Cho nên nhà mình là không chỉ ăn cọng mà ăn lá luôn nha. Bây giờ mình sang phần trình bày cái tô bún bò Huế. Thịt sau khi mình cất tủ lạnh thì mình có thể cho vào nước lèo cho nó nóng lại chút xíu trước khi mình cắt. Nếu mà các bạn chưa quen thì có thể cắt trong tình trạng thịt còn lạnh. Thì những miếng thịt sẽ rất là mỏng, ăn không có dễ bị ngán. Sau đó thì mình trần thịt nóng sau cũng được, hoặc là chan nước lèo nóng lên. Thành phẩm nước lèo cuối cùng thì các bạn có thể nêm nếm lại theo khẩu vị gia đình. Có thể thêm hạt nêm hoặc là muối. Còn ở bên Phương thì có những cái viên gia vị bò Huế này không nhất thiết, nhưng mà bạn có thể hỗ trợ thêm 2-3 viên cho cái nước lèo thêm đậm đà. Những cái món ăn quen thuộc của người Việt mình đó các bạn, khi mà Phương lên video clip đó, thì luôn có rất là nhiều tranh cãi về cái cách nấu, về gia vị, vì mỗi người có một cái cách riêng. Nhưng khi xem mà các bạn thấy có những cái gì đó mà hơi khác lạ so với cách của mình, thì lần sau khi nấu các bạn cứ thử, tin tưởng vào cách của Phương xem sao. Đây là bò viên nhà làm video của tuần trước. Nước khi các bạn chan vào phải để thật là nóng nha.
Chính giữa nồi là cái phần nước sôi, đó là cái phần nước thanh và trong. Và mình phải kết hợp với chút xíu cái độ nước béo ở bên trên nữa. Đừng có múc quá nhiều nước béo thì ăn sẽ rất là bị lên mỡ. Một số bạn múc bỏ đi hết tất cả những phần nước mỡ, ván mỡ bên trên. Phương thấy là không nên. Trong ván mỡ chứa rất là nhiều hương vị, cũng như là nó giữ nóng cho cái nồi nước lèo của mình. Bún bò Huế thì còn có rất là nhiều loại topping như là chả cua, chả Huế, huyết heo nữa. Nhưng mà ở nước ngoài thì nấu được như vậy với những nguyên liệu sẵn có là được rồi. Hy vọng video hữu ích. Bạn thử nấu liền vào cuối tuần này cho gia đình mình xem. Phương cảm ơn các bạn theo dõi video. Hẹn gặp lại vào thứ 5 tuần sau.